a pilot anywhere, 'cause I'm a pilot anywhere. Xin chào các bạn đã đến với kênh của mình, và hôm nay mình sẽ mở một bộ phẩm từ Unicorn Slime. Tổng cộng có 3 hũ. Slime đầu tiên là một chất glass slime. Thì lúc mà khi mà chị ấy giao đến thì nó có kim tuyến giấy ở trên, nhưng mà lúc đó mình đã lỡ trộn hết rồi, mà nó vẫn còn sót kim tuyến giấy ở ngay chỗ cái nắp lại. Vì đây là lần đầu tiên mình quay mở bộ phẩm slime nên mình hơi run, mong các bạn thông cảm nhé. Khi mà chạm vào qua slime của chị ấy, điều đầu tiên mình cảm thấy là nó rất là mềm. Phải nói là cực kỳ mềm, và cái mùi rất là thơm luôn. Phải nói là mình rất là thích cái mùi này. Do mình chưa có mua background chị với các bạn. Đây, có một cái chai nuôi cá này. Thì do mình quay một mình nên cái máy quay nó hơi bị rung lắc đủ thứ hết, nên sorry các bạn nhé. Thì mình chưa biết chơi plastic giỏi cho lắm. Yeah. Slime của chị ấy khá là băng, và cái như khi mà kéo ra mà không biết sao nhưng mà nó cứ vậy nè. Mình nghĩ chị ấy hình như thiếu cho nhiều tuyết quá hay sao, nhưng mà mình coi trong đợt restock của chị ấy mình thấy nó rất là tơi. Mình không thể kéo được, chắc mình phải lấy một chút một kéo. Mình không biết cái chất lượng video nó có rõ hay không nữa. Thì mình từ đó tới giờ mình nói phải nói rất là nhỏ, nên mình nghĩ bạn nào mà coi video của mình mấy bạn bấm âm lượng to quá. Tiếp theo là một loại clean slime. Thì khi mà nhận slime này ấy thì nó rất là thơm mùi tinh dâu ấy các bạn, và nó cũng rất là đặc, nhưng mà do mình đã chọt nên nó không có được trong ấy. Nhưng mà mỗi lần mà mình khư bưu phẩm của các slimer khác ấy, thì mình thấy nó slime trong nó cứ bị chảy ra, trừ Pibomiko và Unicorn thì nó không hề chảy luôn. Mình chảy tặng cho mình 3 bịch borax, nhưng mà mình không dùng một bịch nào luôn. Các bạn thấy nó bóng không? Nó rất là thơm. Thấy nó cứ rung mà. Ở trong nhà ai cũng ngủ hết rồi, do mình quay kiểu như mình thích quay một mình ấy, kiểu như mình thích yên tĩnh một chút. Do ồn á mình sợ các bạn không có nghe rõ ấy. Tiếp theo là slime cuối cùng. Slime này mình thấy có rất là nhiều bạn mua ở chị ấy luôn ấy. Slime này tên là sữa đặc có đường. Slime này nó cũng rất là đặc, dày và rất là bóng, nhưng mà do mình cũng đã có chọt. Nó lần đầu thì khi nhận thì mấy cái cốm nó nằm ở dưới các bạn. Nhưng mà để hồi thì nó cũng rất là bóng.
rất là thơm luôn á. Nó là cái mùi mà rất là ghiền. Mình rất là thích cái màu và cái cách trang trí của chị ấy. Wow, rất là sparkly, glossy. Bó rất là to luôn đó các bạn. Oh my god. Các bạn đợi mình chút nhé. Sorry các bạn vì cái sự cố hồi nãy. Đây. Rất là dễ. Slime này mình nghĩ là slime mà mình yêu thích nhất trong cái 3 loại slime. Khi mà nhận slime thì mình thấy các chất thì chơi nó không cứng lắm mà cũng không có chảy quá. Do mấy cái slime care sheet ấy, thì mình để ở bên phòng của mình rồi. Do rồi mình qua phòng mình quay ấy, do mình quên đem qua. Do phòng mình nó không có cửa sổ để làm ánh sáng tốt cho các bạn. Có phòng mẹ mình mới có. Vì đây là lần đầu tiên mình làm video nên có gì thì các bạn hãy thông cảm cho mình nhé. Nếu các bạn thấy hay hãy like, share và subscribe cho mình nhé. Love you. Thì nếu như có cái gì mà mình làm không tốt hay sao thì các bạn đừng ném đá nhé. Bye bye mọi người.